người ngoài hành tinh là thuật ngữ dùng để chỉ các sinh vật sống ngoài trái đất, tức là không thuộc về hệ sinh thái của hành tinh chúng ta. Trong khoa học viễn tưởng và văn hóa đại chúng, người ngoài hành tinh thường được mô tả dưới nhiều hình dạng và khả năng khác nhau, từ những sinh vật hiền hòa đến những thực thể nguy hiểm và mạnh mẽ. Nhưng để chứng minh người ngoài hành tinh có thật hay không, vẫn là một câu chuyện rất dài. Nhiều người không tin tưởng điều này, nhưng nhiều người thì khẳng định chắc chắn về sự tồn tại của người ngoài hành tinh. Thậm chí nhiều người kể lại những gì được chứng kiến mà họ cho rằng chắc chắn đó là dấu hiệu của người ngoài hành tinh. Hãy cùng top 10 vô đối tìm hiểu những câu chuyện về người ngoài hành tinh qua lời kể của những người nổi tiếng sau đây nhé. 10. Post Malone. Post Malone không chỉ có một lần chạm trán với người ngoài hành tinh, trong suốt những năm qua anh ấy đã có nhiều lần. Nghệ sĩ thu âm này đã ở gần người ngoài hành tinh trong suốt cuộc đời mình, ít nhất là theo anh ấy. Khi còn là một đứa trẻ, anh ấy đã tuyên bố rằng anh ấy và anh họ của mình đã ở bên ngoài một ngày khi họ nhìn thấy một luồng ánh sáng không thể giải thích được lao vút lên bầu trời. Sau đó, khi đã trưởng thành và sống ở California, anh ấy tuyên bố rằng anh ấy đã ở thung lũng San Fernando của Los Angeles một đêm khi anh ấy nhìn thấy một loạt người ngoài hành tinh trên cao. Anh ấy đang đứng trên ban công của mình ở vùng ngoại ô Tarana vào thời điểm đó khi anh ấy nhìn lên và họ đã ở ngay đó. Nói về điều này vài năm sau trên podcast The Joe Rogan Experience, Post Malone đã ví vỏ bọc người ngoài hành tinh đêm đó như một trường lực. Anh ấy nói về trải nghiệm này: tôi từng sống ở Tarana và trông nó giống như, nghe có vẻ xến xúa, nhưng giống như một trường lực cổ điển. Nó giống như một mái vòm hình tròn ở Tarana, nhìn xuống thành phố chết tiệt đó. Và tôi kiểu như, sao không ai khác nhìn thấy điều này? Nhưng tôi đã ở đó với khoảng 4 người chết tiệt khác, và họ cũng nhìn thấy nó. Đúng vậy, Post, có lẽ tất cả các bạn thực sự đã nhìn thấy điều đó. Nhưng câu hỏi chúng ta phải hỏi là, các bạn có tỉnh táo không? Chỉ tự hỏi thôi. 9. Demi Lovato. Demi Lovato là người tin tưởng lớn vào người ngoài hành tinh đến mức cô ấy đã từng làm một bộ phim tài liệu về việc tìm kiếm họ. Cô ấy thậm chí còn thừa nhận rằng mình có một số trải nghiệm cá nhân với thế giới ngoài hành tinh. Và mặc dù chúng ta có thể hơi nghi ngờ về những câu chuyện của Demi, nhưng cô ấy chắc chắn rất kiên quyết về chúng. Ví dụ, hãy xem những gì cô ấy nói với Kelly Clarkson về lần có 3 người ngoài hành tinh ở trong phòng cô ấy và theo dõi cô ấy ngủ. Vì vậy, tôi thức dậy trong phòng của mình, và có 3 sinh vật, Lovato kể với cựu thí sinh American Idol trong chương trình trò chuyện ban ngày của cô ấy. Và sau đó họ nói, bạn có muốn nhìn thấy hành tinh của mình không? Tôi thì kiểu, được thôi, đi thôi. Vì vậy, tôi như lao ra khỏi phòng và lơ lửng trên hành tinh. Và rồi đột nhiên, họ nói, bạn có muốn nhìn thấy hành tinh của chúng tôi không? Và tôi thì kiểu, được thôi. Sau đó, tôi vụt đến một hành tinh màu hồng và tím mà tôi chưa từng thấy. Được rồi, bạn có tin điều đó không? 8. Nick Jonas. Không giống như Demi Lovato, Nick Jonas không tin vào người ngoài hành tinh. Khi còn nhỏ, anh cảm thấy người ngoài hành tinh là một lũ rác rưởi. Nhưng tất cả đã thay đổi khi anh mới 14 tuổi và đang chơi ở sân sau nhà mình vào một đêm với bạn bè. Tối hôm đó, Nick nhận ra mình đang nhìn thấy thứ gì đó trông giống như UFO. Bạn bè anh nghĩ đó là rác rưởi khi anh chỉ ra. Họ liên tục phủ nhận những gì anh nhìn thấy. Nhưng Nick vẫn kiên trì và trải nghiệm đó đã khiến anh trở thành một người thực sự tin tưởng. Xuất hiện trên chương trình đêm khuya của Seth Meyers nhiều năm sau đó, Nick đã giải thích, tôi đồng tình với niềm tin vào sự tồn tại của người ngoài hành tinh. Khi tôi 14 tuổi, có lẽ, tôi đang ở sân sau nhà chơi bóng rổ với một số người bạn, và tôi nhìn lên bầu trời, và thấy 3 chiếc đĩa bay. Mọi người đều nói, đó là bối cảnh phim, và tôi tin rằng đó là sự thật. Và tôi đã tra cứu trực tuyến và có 3 lần nhìn thấy giống hệt nhau ở các tiểu bang khác. Vì vậy, tôi tin chắc rằng có người ngoài hành tinh. 7. Miley Cyrus. Giống như tất cả những người nổi tiếng khác trong danh sách này, Miley Cyrus là một người khá đam mê người ngoài hành tinh. Có lẽ chỉ đứng sau Demi Lovato về mức độ cô ấy yêu thích người ngoài hành tinh, Wrecking Ball đã đáng ngạc nhiên khi lên tiếng về những trải nghiệm UFO của mình. Đáng chú ý nhất là khi cô ấy đang lưu diễn và lái xe qua vùng nông thôn California với một người bạn thì một UFO trên bầu trời cao được cho là đã đuổi theo bộ đôi này bằng xe của họ. Nói chuyện với tạp chí Interview về trải nghiệm này, Miley cho biết cách tốt nhất để mô tả nó là một chiếc xe cày tuyết bay. Nó có một chiếc xe cày lớn ở phía trước và phát sáng màu vàng. Tôi đã nhìn thấy nó bay, và bạn tôi cũng nhìn thấy nó. Có một vài chiếc xe khác trên đường, và họ cũng dừng lại để xem, vì vậy tôi nghĩ những gì tôi nhìn thấy là có thật. Không muốn bỏ qua chuyện đó,
Con gái của Billy Ray Cyrus tiếp tục giải thích, tôi đã bị sốc trong khoảng 5 ngày. Nó làm tôi phát điên. Tôi không thể nhìn bầu trời như trước nữa. Tôi nghĩ chúng có thể quay lại. Thực ra, tôi không cảm thấy bị đe dọa chút nào, nhưng tôi đã nhìn thấy một sinh vật ngồi ở phía trước vật thể bay. Nó nhìn tôi, và chúng tôi giao tiếp bằng mắt, và tôi nghĩ đó là điều thực sự khiến tôi sốc, khi nhìn vào mắt thứ gì đó mà tôi không thể hiểu nổi. Rùng rợn, phải không? Nhưng thành thật mà nói, nó cũng khá thú vị. 6. Fran Drescher. Fran Drescher không chỉ được cho là đã có trải nghiệm với người ngoài hành tinh từ khi còn trẻ mà còn được cho là đã dẫn cô đến với người chồng cũ của mình, Peter Mac. Theo ngôi sao phim hài The Nanny, cô và Peter đã có cùng trải nghiệm với người ngoài hành tinh trước khi họ gặp nhau. Và một khi họ nhận ra rằng họ có mối liên hệ đó với nhau, thì tình yêu chỉ đơn giản là định mệnh sau đó. Hãy quên Cupid, một bà mối hay một bà ngoại tộc mạch cố gắng sắp đặt cho bạn một mối quan hệ. Theo Fran, tình yêu phụ thuộc vào việc tìm một người ngoài hành tinh để ghép đôi hai người. Nói về trải nghiệm với người ngoài hành tinh của mình nhiều năm sau đó với tờ Huffington Post, Drescher cho biết, bạn biết đấy. Thật buồn cười vì Peter và tôi đều nhìn thấy người ngoài hành tinh trước khi chúng tôi biết nhau, làm cùng một việc, lái xe trên đường với bố của chúng tôi. Cả hai chúng tôi đều học trung học cơ sở. Vài năm sau, chúng tôi gặp lại nhau và nhận ra rằng chúng tôi có cùng trải nghiệm. Tôi nghĩ rằng, bằng cách nào đó, chúng tôi đã được lập trình để gặp nhau. Cả hai chúng tôi đều có vết sẹo này. Đó là vết sẹo giống hệt nhau ở cùng một vị trí. Thật sự, đó là số phận. Tuy nhiên, thật đáng tiếc khi cặp đôi này đã ly hôn sau 21 năm chung sống. Điều đó khiến chúng ta tự hỏi, người ngoài hành tinh cũng sắp đặt sự chia rẽ này sao? 5. Casey Musgraves. Casey Musgraves luôn quan tâm đến mọi thứ liên quan đến không gian. Rốt cuộc, có một lý do tại sao cô ấy tự gọi mình là Space Casey. Mọi chuyện bắt đầu khi cô ấy còn là một đứa trẻ, và cha cô ấy đã mua cho cô ấy một chiếc kính thiên văn để nhìn lên bầu trời vào ban đêm. Và với tất cả những điều đó, khi nhìn lên thế giới xa phía trên cô ấy, thì cô ấy chắc chắn đã nhìn thấy một số điều thú vị. Thú vị nhất trong số đó là khi cô ấy ở một bãi biển tại Mexico để dự đám cưới của một người bạn. Theo chính Musgraves, trong khi mọi người đang tập trung vào buổi lễ và câu chuyện tình yêu ngọt ngào, một UFO được cho là đã bay xuống từ bầu trời và lơ lửng ngay trên khách sạn. Tất nhiên, mọi người uống rất nhiều rượu tequila khi họ đến Mexico, và đôi khi họ nhìn thấy một số điều ngớ ngẩn. Nhưng Casey thề rằng đó không phải là sự thật. Tôi nhận thấy có thứ gì đó lơ lửng phía trên góc khách sạn, Musgraves nói với NME nhiều năm sau đó. Trên bầu trời đêm, nó trông giống như phần bụng dưới của một con chim. Bạn không thể thực sự nhìn thấy nó là gì. Bạn biết đấy, xung quanh rìa ngoài của một khách sạn, đôi khi họ có đèn pha chiếu lên bầu trời. Bất kể đó là gì, thì nó cũng đang được chiếu sáng bởi những thứ đó. Và cô ấy tiếp tục, tôi rất bối rối về điều đó, vì vậy tôi đã nói, các bạn, đó là gì vậy? Tất cả chúng tôi đều theo dõi nó trong 1 phút, và sau đó nó thay đổi hình dạng thành hình chữ X, giống như hình cối xay gió. Thật kỳ lạ. Sau đó, nó bắt đầu phát sáng và làm những điều mà không có gì bình thường có thể làm. Thật điên rồ. 4. Lupe Fiasco. Lupe Fiasco vẫn còn là một đứa trẻ khi anh có trải nghiệm ngoài hành tinh đã thay đổi hoàn toàn cuộc sống của anh. Anh đang ngủ say thì đột nhiên bị đánh thức vào giữa đêm. Anh đột nhiên cảm thấy như mình đang bị bao quanh bởi một loại dòng điện nào đó. Anh cố gắng di chuyển, nhưng không thể. Cuối cùng, sau vài phút dài như vậy, dòng điện đã dừng lại. Khi nó dừng lại, anh mở mắt ra và thấy một đĩa đen bay ra ngoài cửa sổ. Tệ hơn nữa, anh nhận thấy rằng mình đã bị để lại một vết sẹo bí ẩn trên da, thứ mà ngày hôm trước không hề có. Nhiều năm sau, trong một lần xuất hiện trên chương trình phát thanh, nam ca sĩ nhạc rap đã kể lại trải nghiệm này. Khi tôi 11 tuổi, tôi chắc chắn đã có một trải nghiệm siêu nhiên. Tôi có một vết sẹo ở dưới mắt cá chân, và tôi không biết nó đến từ đâu. Tôi chưa bao giờ phẫu thuật ở đó, tôi không bao giờ nhớ mình đã ngã ở đó. Tôi đã tập võ thuật cả đời, có thể là do điều đó. Nhưng tôi nhớ mình đã tỉnh dậy và bị sốc như thể mình bị bao quanh bởi tất cả luồng điện này. Thật là một trải nghiệm siêu thực, nếu điều đó là sự thật. 3. Kesa. Kesa là người tin tưởng rất nhiều vào sự sống ngoài hành tinh ở đâu đó ngoài kia trong vũ trụ đến nỗi nó đã truyền cảm hứng cho cô ấy sản xuất toàn bộ album về nó. Album Rainbow năm 2017 của cô ấy ra đời là nhờ trải nghiệm về người ngoài hành tinh của cô ấy. Album thậm chí còn có một bài hát tên là Spaceship, vì vậy cô ấy rõ ràng không đùa về điều đó.
Nhưng cuộc chạm trán với người ngoài hành tinh mà cô ấy tuyên bố đã có ở công viên quốc gia Joshua Tree ở California thực sự khiến cô ấy phải nói. Cô ấy đang ở ngoài vùng sa mạc hoang dã nông thôn cắm trại một ngày nọ khi cô ấy nhìn lên một cách ngẫu nhiên và thấy một loạt UFO lơ lửng trên bầu trời phía trên cô ấy. Tôi nhìn lên bầu trời và có một loạt tàu vũ trụ, Kesa kể lại, trong một lần xuất hiện trên rách sang sâu. Tôi thề có Chúa, có khoảng 5 đến 7 con, và tôi không biết tại sao tôi lại không, kiểu như, cố chụp ảnh nó. Tôi chỉ nhìn nó, tôi đang ngồi trên một tảng đá, và tôi kiểu như, cái quái gì thế kia? Tôi đang cố gắng tìm hiểu, và rồi chúng biến mất. Và rồi chúng quay lại, tôi kiểu như, đó là bọn ngoài hành tinh chết tiệt, chúng là tàu vũ trụ. Có lẽ, hoặc có lẽ cô ấy đang phê thuốc gì đó. Hoặc có lẽ họ là những máy bay thử nghiệm khu vực 51 kỳ lạ đang thực hiện một số cuộc huấn luyện ở sa mạc phía Tây Nam. Ai mà biết được. Hai Tom DeLonge. Người đứng đầu Blink-182 Tom DeLonge đã dành phần lớn thời gian rảnh rỗi của mình để nghiên cứu về người ngoài hành tinh. Có lúc, anh ấy thậm chí đã tạm dừng sự nghiệp âm nhạc của mình để dành nhiều thời gian hơn cho chủ đề này. Trong khi làm như vậy, anh ấy đã thành lập To The Stars Academy of Arts và Sciences, có toàn bộ một bộ phận dành riêng cho phòng thu về các vật thể bay không xác định. Thật tuyệt, phải không? Và tất cả đều đến từ một anh chàng rất cởi mở và trung thực về những cuộc chạm trán với người ngoài hành tinh của mình. Đáng chú ý nhất trong số đó là một sự việc kỳ lạ trong chuyến cắm trại đến một địa điểm nông thôn rất gần khu vực 51 của Nevada. Đột nhiên, Tom thức dậy vào giữa đêm. Anh không thể cử động cơ thể mặc dù anh hoàn toàn tỉnh táo, nhưng đó không phải là chứng tê liệt khi ngủ. Toàn bộ cơ thể tôi như có tĩnh điện, và tôi mở mắt ra, và lửa trại vẫn cháy, và có một cuộc trò chuyện đang diễn ra bên ngoài lều, thủ lĩnh nhạc rock and roll kể lại sau đó với tờ Hollywood Reporter. Nghe như có khoảng 20 người ở đó, đang nói chuyện. Và ngay lập tức, tâm trí tôi nghĩ, được rồi, họ đang ở khu cắm trại của chúng ta, họ không đến đây để làm hại chúng ta, họ đang nói về ST, nhưng tôi không thể hiểu họ đang nói gì. Nhưng họ đang làm việc gì đó. Sau đó, tôi nhắm mắt lại và thức dậy, và lửa đã tắt, và tôi đã mất khoảng 3 giờ thời gian. Người ngoài hành tinh, hay chỉ là một giấc mơ rất kỳ lạ. Một Goldie Hawn. Goldie Hawn đang ngủ trưa trong xe của một người bạn một ngày sau buổi tổng duyệt cho một buổi biểu diễn khiêu vũ sắp tới thì cô thức dậy vì một âm thanh chói tai, như cô mô tả. Giật mình, cô nhìn ra ngoài cửa sổ, và cô đã thấy gì? Người ngoài hành tinh, ít nhất thì đó là những gì cô nghĩ. Phát biểu trên podcast Time to Work, Hawn nhớ lại, tôi nhìn thấy 2 hoặc 3 cái đầu hình tam giác. Chúng có màu bạc, miệng bị cắt, mũi nhỏ xíu, không có tai. Chúng chỉ vào tôi trong xe như thể chúng đang thảo luận về tôi, như thể tôi là một chủ đề. Và chúng đang nói đều, tôi không biết liệu nó có thật hay không. Và cuối cùng, tôi thoát ra khỏi nó giống như thoát khỏi một trường lực. Và tất nhiên, tôi quay lại với tất cả những đứa trẻ, và tôi nói, ôi trời ơi! Tôi nghĩ mình đã tiếp xúc với không gian bên ngoài. Điên rồ, phải không? Trong những năm sau tất cả những điều đó đã xảy ra, Goldie quyết định bắt đầu điều tra về trải nghiệm của mình. Cuối cùng, cô đã liên lạc được với một nhà vật lý thiên văn, người đã phỏng vấn cô về những gì đã xảy ra, và cô bắt đầu nhớ lại nhiều khoảnh khắc hơn từ sự kiện đáng nhớ đó. Cô ấy gọi đó là cảm giác nhân từ, yêu thương nhất mà cô ấy từng trải qua, khiến cô ấy tràn ngập ánh sáng trong suốt thời gian đó. Cuối cùng, cô ấy thừa nhận trên podcast rằng cô ấy gần như chắc chắn sẽ không bao giờ biết chính xác điều gì đã xảy ra. Tuy nhiên, cô ấy thích theo cách đó, với sự bí ẩn chiếm ưu thế hơn bất kỳ sự thật lạnh lùng và cứng nhắc nào. Chúng tôi thích thái độ đó.